Lúa Việt tiếp tục bén rễ trên đất Cuba. Từ những giống lúa của đồng bằng sông Cửu Long, gần 1.000 tấn lúa vừa được thu hoạch trên những cánh đồng Cuba với năng suất 7 tấn trên 1 hecta, cao gấp 3 lần trước đây. Thêm một lần nữa, những cánh đồng Cuba cho thấy lúa Việt Nam hoàn toàn có thể bén rễ và cho năng suất cao tại quốc đảo Caribe. Ngày 4 tháng 8 năm 2026, tại trụ sở Tập đoàn Nông nghiệp Cuba, công ty TB Agricultural Corporation đã tổ chức lễ bàn giao hơn 470 tấn gạo thương phẩm cho công ty công nghiệp ngũ cốc Fernando Echenique. Lô gạo được chế biến từ gần 1.000 tấn lúa tươi, thu hoạch tại huyện Yara, tỉnh Granma, sử dụng giống lúa OM 5451 của Việt Nam. Đây không phải lần đầu tiên doanh nghiệp Việt Nam trồng lúa thành công tại Cuba. Năm 2025, một doanh nghiệp Việt Nam khác cũng đã triển khai mô hình trồng lúa tại đây, đạt năng suất khoảng 7 tấn mỗi hecta. Những kết quả này là bước phát triển cụ thể trong chương trình hợp tác nông nghiệp giữa hai nước. Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Cuba vào tháng 9 năm 2024, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn của Việt Nam hỗ trợ Cuba phát triển các mô hình trồng lúa. Ngay sau chuyến thăm, Bộ Nông nghiệp và Môi trường Việt Nam đã tích cực phối hợp với phía Cuba triển khai chỉ đạo này. Đến nay, Cuba đã có khoảng 1.500 hecta trồng lúa sử dụng giống và kỹ thuật canh tác do Việt Nam chuyển giao. Từ lựa chọn giống, xử lý đất, gieo trồng đến chăm sóc và thu hoạch, kinh nghiệm sản xuất lúa của Việt Nam đang từng bước được áp dụng trên những cánh đồng Cuba. Việc TB Agri bàn giao hơn 470 tấn gạo tiếp tục khẳng định khả năng thích nghi của giống lúa Việt Nam với điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng tại quốc đảo Caribe. Đây cũng là thành quả đầu tiên của dự án phát triển chuỗi giá trị lúa gạo bền vững do doanh nghiệp triển khai tại tỉnh Granma. Điểm đáng chú ý là doanh nghiệp Việt Nam trực tiếp đầu tư và tổ chức sản xuất ngay trên đất Cuba, từ cung cấp giống, canh tác đến thu hoạch, chế biến và bàn giao cho đối tác địa phương. Dự án có thời hạn 25 năm, từ năm 2025 đến năm 2050, với quy mô định hướng khoảng 25.000 hecta. Trong giai đoạn thí điểm, quy trình canh tác hiện đại của đồng bằng sông Cửu Long được áp dụng kết hợp với các tiêu chuẩn của Viện Nghiên cứu Lúa Quốc tế. Vụ thu đông 2025 đến 2026, TB Agri gieo trồng 166 hecta, đạt năng suất bình quân trên 7 tấn mỗi hecta. Sang vụ hè thu 2026, diện tích được mở rộng lên 246 hecta, với năng suất dự kiến trên 6,5 tấn mỗi hecta. Các giống lúa Việt Nam như OM 5451 và OM 8017 bước đầu được đánh giá thích nghi tốt, cho năng suất ổn định và chất lượng đáp ứng nhu cầu của thị trường Cuba. Nhưng điều được kỳ vọng từ những dự án này không chỉ là những mùa vụ đạt năng suất cao. Thông qua việc chuyển giao giống, công nghệ và kỹ thuật canh tác, Việt Nam đang góp phần giúp Cuba nâng cao năng lực sản xuất lúa gạo, từng bước chủ động hơn về nguồn cung lương thực. Trong bối cảnh Cuba vẫn phải nhập khẩu phần lớn lương thực phục vụ nhu cầu trong nước, những kết quả ban đầu càng mang ý nghĩa thiết thực.